Mến chào quý vị khán giả, quý vị phụ huynh, các bạn học sinh, sinh viên, các bạn đang theo dõi chương trình tư vấn hướng nghiệp của Trường Đại học Dầu khí Việt Nam năm 2022. Chương trình hiện đang được phát sóng trực tiếp trên fanpage chính thức của trường và sẽ được phát lại trên website của Trường Đại học Dầu khí Việt Nam. Em là Mỹ Duyên, hiện đang là sinh viên theo học tại Trường Đại học Dầu khí Việt Nam và em vinh dự được trở thành người dẫn chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay, kênh tư vấn hướng nghiệp sẽ cùng quý vị và các bạn tìm hiểu về chương trình đào tạo đại học liên kết với Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico, Hoa Kỳ, viết tắt là NMT, hiện đang triển khai đào tạo khóa 2 tại PVU. Kính thưa quý vị và các bạn, đến với buổi livestream ngày hôm nay, xin được trân trọng giới thiệu thầy tiến sĩ Nguyễn Văn Hùng, trưởng khoa dầu khí. Xin chào quý vị đại biểu. Xin trân trọng giới thiệu cô Thạc sĩ Ngô Thu Kiều, Phó trưởng phòng đào tạo. Kính thưa quý vị phụ huynh, du học cho con chọn sao cho đúng. Ngoài việc lựa chọn ngành học phù hợp với sở thích, khả năng của con, điều kiện tài chính của gia đình, thì việc lựa chọn trường đôi khi cũng là một vấn đề khá đau đầu. Và hôm nay, kênh tư vấn tuyển sinh PVU sẽ cùng quý vị phụ huynh và các bạn học sinh tìm hiểu về một chương trình du học 2+2 hiện đang triển khai tại PVU, với đối tác là một trong những trường đại học công lập hàng đầu nước Mỹ, Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico, viết tắt là NMT. Và trước khi đi vào phần giao lưu với khách mời, kênh tư vấn xin mời quý vị và các bạn cùng xem một đoạn video clip giới thiệu về chương trình liên kết tại PVU. Đại học Dầu khí Việt Nam PVU được thành lập vào năm 2010 do Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam Petro Việt Nam làm chủ đầu tư. Trường có nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, gắn kết đào tạo với nghiên cứu khoa học và sản xuất kinh doanh, góp phần đảm bảo sự phát triển bền vững của ngành dầu khí Việt Nam và của cả xã hội. Hiện nay, PVU là một trong những trường đại học chuyên ngành dầu khí hàng đầu tại Việt Nam và đang phấn đấu đến năm 2030 là một trong những trường đại học có uy tín của khu vực Đông Nam Á. Đại học Dầu khí Việt Nam là một đại học trẻ nhưng có kinh nghiệm trong lĩnh vực hợp tác đào tạo với các trường đại học nước ngoài. Các trường đại học nước ngoài liên kết với trường Đại học Dầu khí Việt Nam là những đại học đến từ các nước phát triển như Mỹ, Canada, Nhật, Úc, Hàn. Trường Đại học Dầu khí Việt Nam còn là trường có kinh nghiệm đào tạo đại học chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu nhân lực Việt Nam trong thời đại 4.0. Và đặc biệt, 3 chương trình đào tạo kỹ thuật địa chất, kỹ thuật dầu khí và kỹ thuật hóa học đã được kiểm định APEC và được Hội đồng APEC đánh giá cao cho cả 3 chương trình kiểm định. Nhu cầu học chất lượng cao tiên tiến của xã hội ngày càng tăng, đặc biệt là nhu cầu thụ hưởng nền giáo dục nước ngoài và nhận bằng cử nhân quốc tế đang là ước mơ của nhiều bạn trẻ. Tuy nhiên, học phí và chi phí sinh hoạt khá cao khi học ở nước ngoài so với học trong nước. Vì vậy, không phải bạn trẻ nào cũng thực hiện được ước mơ chính đáng này. Đây chính là lý do lớn nhất để Trường Đại học Dầu khí Việt Nam xây dựng chương trình liên kết đại học quốc tế với các đối tác đại học nước ngoài uy tín. Một trong những đối tác uy tín mà Trường Đại học Dầu khí Việt Nam hợp tác đào tạo là Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico Mỹ, NMT. Theo tạp chí Newsweek, New Mexico Tech là một trong những trường về khoa học kỹ thuật tốt nhất ở khu vực Bắc Mỹ. Hiện nay, trường xếp hạng thứ 15 và xếp hạng nhất trong các trường công của Mỹ theo xếp hạng của Quỹ Khoa học Quốc gia National Science Foundation. Thế mạnh của NMT hiện nay là địa chất thủy văn, địa vật lý, công nghệ thông tin, an ninh thông tin, khoa học trái đất, kỹ thuật vật liệu năng lượng và thu hồi dầu khí. NMT có rất nhiều chương trình nghiên cứu và trao nhiều học bổng cho sinh viên trong học tập và nghiên cứu khoa học. Tỷ lệ giáo sư, sinh viên của trường rất cao, đạt 1/12. Đại học Dầu khí Việt Nam PVU và Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico Mỹ NMT đã ký kết thỏa thuận hợp tác vào tháng 12 năm 2019, liên kết đào tạo trình độ đại học ở 3 chương trình: kỹ thuật dầu khí, kỹ thuật hóa học và khoa học trái đất, địa chất dầu khí. Trong đó cho phép sinh viên học 2 năm tại Đại học Dầu khí Việt Nam, học 2 năm tại Mỹ, sau đó nhận bằng đại học do NMT cấp.
Và đặc biệt, sinh viên trước khi sang học tập tại NMT chỉ cần đạt yêu cầu IELTS 6.0 và điểm trung bình chung cho các môn học tại giai đoạn 1 là 2.5/4. Đây là yêu cầu tương đối nhẹ và ưu đãi đối với sinh viên nói chung muốn được phép vào học tại các trường đại học tại Hoa Kỳ. Trong 2 năm học tại BVU, sinh viên hệ liên kết được giảng dạy bởi các thầy cô giỏi chuyên môn, thông thạo ngoại ngữ và được hỗ trợ bởi một đội ngũ nhiệt tình, có chuyên môn quản lý đào tạo tốt. Chương trình rất chú trọng chăm sóc sinh viên, luôn tuân thủ theo tiêu chí, lấy người học làm trung tâm và đáp ứng mong đợi của sinh viên tham gia chương trình như giao lưu, kết nối và trải nghiệm. Trong quá trình học hệ liên kết tại BVU, các bạn sinh viên có nhiều cơ hội nhận được học bổng của trường, của ngành dầu khí, các đơn vị đối tác trong và ngoài nước, được hỗ trợ tư vấn học tập và hồ sơ chuyển tiếp như thủ tục đăng ký nhập học, visa, nhà ở, đưa đón. Thí sinh muốn trở thành sinh viên của hệ liên kết tại BVU sẽ lựa chọn 1/4 phương pháp xét tuyển như sau. Tuyển thẳng sinh viên các trường đại học kỹ thuật khác có nguyện vọng. Xét tuyển thí sinh có kết quả thi trung học phổ thông với các tổ hợp xét tuyển theo từng ngành. Xét tuyển các thí sinh có kết quả kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Quốc gia Hà Nội và xét tuyển các thí sinh có kết quả học tập trung học phổ thông từ 6.5/10. Theo học chương trình liên kết đại học này, sinh viên và gia đình sẽ có cơ hội tiết kiệm chi phí đến 1 tỷ đồng nếu so với việc đi du học Mỹ ngay từ năm thứ nhất. Thêm nữa, cho con đi du học ở chương trình liên kết như thế này cũng là dịp để gia đình có thời gian hiểu rõ hơn về sự hội nhập của con em với chương trình đại học nước ngoài, tránh rủi ro trong các trường hợp cho con em sang nước ngoài từ năm 18 tuổi nhưng không được hội nhập và phải quay trở về Việt Nam. Cùng chúng tôi hoạch định tương lai của bạn. Mọi thông tin liên hệ Trường Đại học Dầu khí Việt Nam, số 762 đường Cách mạng tháng 8, phường Long Toàn, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Số điện thoại tư vấn tuyển sinh của nhà trường 094 575 0202 gặp thầy Phong và số 098 319 7934 gặp cô Lan, hoặc truy cập vào website www.pvu.edu.vn hoặc fanpage du học mỹ.pvu. Quý vị và các bạn vừa xem xong đoạn video clip giới thiệu về chương trình liên kết. Kính thưa quý vị và các bạn, để hiểu thêm về những lợi thế và điểm nổi bật của chương trình đào tạo đại học liên kết so với các chương trình khác tại Việt Nam, sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng giao lưu với thầy tiến sĩ Nguyễn Văn Hùng, trưởng khoa dầu khí, là đơn vị chuyên môn đang triển khai chương trình đào tạo này. Vâng, thưa thầy Hùng, thầy có thể cho biết chương trình đào tạo đại học liên kết giữa BVU và NMT hiện đang triển khai đào tạo ở những ngành nào và ưu thế của những ngành của chương trình này so với những chương trình khác tại Việt Nam là như thế nào ạ? Vâng, cảm ơn Mỹ Duyên. PVU thì hiện tại là tuyển sinh 3 ngành cho chương trình liên kết, đó là khoa học trái đất, chuyên ngành địa chất dầu khí, kỹ thuật dầu khí và ngành kỹ thuật hóa học. Phải nói rằng đây là những chương trình đào tạo chuyên ngành dầu khí đặc biệt, mở ra cơ hội rất tuyệt vời cho sinh viên Việt Nam với mong ước được tiếp cận với nền giáo dục hàng đầu của thế giới bởi những tiêu chí đầu vào, những chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện cho sinh viên sinh hoạt cũng như là công việc làm thêm rất thuận lợi mà NMT đã ưu ái cho sinh viên PVU. Một trong những cái ưu điểm phải kể đến của chương trình liên kết PVU NMT là mức học phí hết sức hợp lý, chỉ với hơn 70 triệu đồng trên một năm cho giai đoạn học tại PVU. Trong đó đã bao gồm cả học phí tiếng Anh dự bị và khoảng là 10.000 đô cho mỗi năm học tại NMT, áp dụng cho học phí tương đương với công dân Mỹ, cũng chỉ là bằng 1/3 đối với sinh viên quốc tế. Như vậy là chi phí đã giảm đáng kể mà vẫn được nhận cấp bằng của nước ngoài. Một trong những cái chính sách thu hút sinh viên theo học chương trình liên kết đó là sinh viên trước khi được sang học tập tại NMT chỉ cần đạt yêu cầu IELTS là 6.0 và điểm trung bình môn học trong giai đoạn 1 đó là 2.5/4. Đây là yêu cầu tương đối nhẹ và ưu đãi đối với sinh viên nói chung muốn được học tại trường đại học của Hoa Kỳ. Trong 2 năm học tại PVU thì sinh viên hệ liên kết sẽ được giảng dạy bởi các thầy cô giỏi chuyên môn và thông thạo ngoại ngữ, và cũng được hỗ trợ bởi một đội ngũ nhiệt tình có chuyên môn quản lý đào tạo rất tốt. Sinh viên khi tốt nghiệp
của NMT với các ngành liên quan đến dầu khí thì chắc chắn được tin tưởng và đón nhận, không chỉ làm cho các công ty nhà thầu trong nước mà còn cả các tập đoàn dầu khí đa quốc gia, các tổ chức của chính phủ, phi chính phủ và các doanh nghiệp khác trên toàn cầu. Hiện nay, PView đang có cựu sinh viên đang học thạc sĩ, tiến sĩ tại NMT và rất hài lòng với môi trường học tập và sinh hoạt tại NMT tại vùng New Mexico. Vâng, xin cảm ơn MC. Vâng, em xin được cảm ơn thầy về những chia sẻ vừa rồi ạ. Kính thưa quý vị và các bạn, tiếp theo chương trình, kênh tư vấn xin mời quý vị và các bạn cùng xem một đoạn video clip giới thiệu về ngôi trường NMT. Vâng, xin mời quý vị và các bạn. When I came here for my tour, I felt very welcomed. It has a nice campus, it's small, and there's a lot of one-on-one with profs. When I started reading about their research that they do here, it definitely caught my interest. I'm originally from Albuquerque, which is only an hour away, and I never knew about the university. And I was about 2 months away from going somewhere else, and then come to find out, it's like, oh, there's a school that's right next to me. The price range was fantastic. The fact that it was a STEM-based research school was fantastic. And I knew it was going to be difficult coming in. Those are all draws for me. One thing that I do love about tech is smaller class sizes. I always feel like that was a big thing for me, where I had that community within the classroom. We can approach professors without having to worry that you're bothering them. They give you time. They want to get to know you. My advisor, she knows my interests. She's always bringing up internships or scholarships I could look into, and they'll help you find your path here. We have all these clubs that students can come out and have an outlet, like bouldering and rock climbing, tea club. You'll find a group so quickly. There's a place for everyone. There was a message that came out from faculty. They wanted to gauge students and see if esports was actually something that they wanted to create. I was one of the first people to the meeting. This project came into my lap, and the rest of the faculty and staff around the university who are really embracing this and allowing me to explore. And I just feel like I have all the full support from tech. It's perfect. It's a great school. As you get deeper along into your coursework, you get exposed to more and more projects, and it just shows you what you're working towards. I knew from a young age that I wanted to help people, and that's my big goal. Coming from an underserved community, I saw firsthand how hard it is to get good treatment sometimes, and I would like to help out. You have the ability to make a tangible difference in the world. It's inspiring, and my ideas actually do make an impact. Let's put that out there and see what happens. Kính thưa quý vị và các bạn, mức lương khởi điểm cao hơn cả Harvard, trường đại học công lập hàng đầu của Mỹ, chuyển tiếp sinh viên tốt nghiệp lên học bậc tiến sĩ, đại học công nghệ cao, giáo dục thực hành, trường đại học giàu tính nhân văn là những thống kê và đánh giá của các tổ chức cộng đồng đối với Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico mà quý vị vừa xem đoạn video clip vừa rồi. Và tiếp theo chương trình, để quý vị phụ huynh và các bạn yên tâm về chương trình đào tạo đại học liên kết giữa PVU và NMT, kênh tư vấn xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe sự cam kết đến từ tiến sĩ Michael Voucher, giám đốc phụ trách công tác sinh viên của NMT. Vâng, xin mời quý vị và các bạn. We will know that this program is the first one of NMT in the Southeast Asia. So, could you share the reason why you have chosen PVU for your partner, and what are your expectations for this cooperation? Well, the first part of that question is really easy. We were looking for a partner that was really, really, really good at petroleum engineering, right? New Mexico Tech is one of the best petroleum engineering institutions in the United States, and we were looking for a partner in Southeast Asia that was the same thing, right? We wanted to partner with somebody that was fantastic, that we knew had great students,
that we had had a bit of contact with in the past, and that we knew that we could grow together. We're both, you know, in our countries, you know, PVU is super important to your entire country, right? It's a petroleum university that just handles way more than just the university. You're spread out everywhere, right? And here in the States, New Mexico Tech is kind of the same way. We have our little fingers, you know, in everywhere in all the petroleum industry around New Mexico. So it's just a good fit for us. We also, in the past, have had some PVU students and some PVU faculty here on campus. And it turns out you have amazing students, just fantastic students, you know, and why wouldn't we want to share in that, right? That way we can have amazing students from PVU come here. We can have amazing students from New Mexico Tech come there. We can have all of our faculty, you know, work together on projects. It just makes sense. Just makes sense. Yeah. And then I guess for the second part, our expectations are, we want to create a great joint program that is here many, many, many years after I'm gone, after you're gone, after we're retired and, you know, living the good life on retirement. And, you know, that our students and that our staff are still carrying on and doing this great program that is important to both of us and is important to the rest of the world. You know, coming up with new technologies, coming up with many, many different new research papers, research ideas, thesis and dissertations, and all those things. We expect the PVU students to be amazing, and they already are. And we expect the collaboration between both of us to get stronger and stronger, and for us to help make petroleum around the world easier to get, more affordable for everybody, and to give it a good name around the world. Thank you, Dr. Michael. And could you also tell me what supports that the students of this program can get from NMT during their study in the USA? Well, let's start with what I do for the students. I'm Director of Student Affairs here at New Mexico Tech, and I'm also in charge of international programs. So anytime from an international student applying to come to New Mexico Tech to finishing up their very last day at work here at Tech, their research, I'm involved with them. I see them on a regular basis. I talk to them. I pick them up at the airport personally. I drive to the airport at midnight, 1 o'clock in the morning, and I meet our students when they arrive at the airport. I think it's important for myself and my staff to show support to all students, but especially to our international students, right? Sometimes they're traveling from home for the very first time. Not even necessarily it's the first time out of their home country, or maybe even sometimes out of their home city, right? So we like to be able to help show them support. And there's nothing you can do better than that, than walking up to them, smiling, shaking their hand, introducing yourself, and start making friends right away, right? That's the kind of support that I start out with. Once they're here, we help them get registered for their classes, obviously. And then we help them with all the other things that go along with their academics. We point them towards the direction they may want to take for their research. We help them with resources. Say they're struggling with a class and need some extra help. We find somebody to give them that extra help. Say they are doing their research and suddenly it just isn't making sense, or they no longer like that research. What do? We're not going to turn around and send everybody back home, right? I see. So we're going to help guide the students and guide the faculty to make sure that they have a great working relationship. For most of our students, research is vitally important to them. And to PVU students, it's going to be incredibly important to them because it's incredibly important to PVU. It's incredibly important to their home country of Vietnam. So we want to make sure that while they're here in the US, they're working towards the goals that they want to have. They're working towards the goals that PVU has set for them. And they're working to make their family happy and proud. You know, so we offer them just about as much support as we possibly can. We have student events where we invite the students into our office for meals. We have big parties for everybody, you know, during the summer.
We have free movie nights, just all kinds of that little fun stuff that helps people get accustomed to being here in the U.S. and certainly here in Socorro. Most of your students come from larger cities, and they move here to Socorro, which is a small city, 8,000 people, right? That is very small. So we help everybody get into the transition of being able to move from their home country, their home city, to a smaller city like Socorro. And either you froze or I froze. And to know that, now we have a group of the first intake students studying in PVU. So could you give some advices? What should they prepare for the second phase in NMT? First off, they should really concentrate on having their math skills really good, really high and tight, really high-end math skills. They should also practice their English any chance they get. Does their English have to be perfect? No, my English isn't even perfect. So theirs doesn't have to be perfect either, but they should practice every chance they get because they're going to be not only taking their classes in English, but they're going to be writing for publications in English. They're going to be doing poster presentations in English. They're going to be presenting their research in English. So we want to make sure that they do as much of that practice as possible. Another thing they should do is they should definitely reach out to me because what I'm going to do then is I'm going to put them in contact with Vietnamese students that are already here on campus. So we're going to help them find a mentor or a friend that's already here to give them somebody to talk to that helps them with, the settling in and the new things that are going to come along with being a student here at New Mexico Tech. They should get used to participating in class. Our faculty members, they really love to have the students participate. Our faculty members will ask the students a question, and hoping that the students will answer that question. Whether they know the answer or not, it's more of a collaboration between the faculty member and between the students. They're going to need to learn to work together on projects. So the sooner they can start doing that, the better they're going to be. But other than that, your PVU students already have an amazing education. So they're going to be very well prepared. They're going to be successful. Even if they do none of those things, they'll probably be successful. But if they start to do some of those other things to prepare, it's going to make their lives a lot easier. They're going to be a lot more prepared. And it's going to make everything easier for them here at New Mexico Tech. And they can concentrate on the research and getting their degree programs done and finished. What else should they prepare? I know a good one here is almost all of our international students learn to drive here in New Mexico Tech. So they've never driven in their home countries before. And I've been in Vietnam into several places, and I would be scared to death to drive in some of the traffic that you all have there. So a lot of our international students, they come here to practice and learn how to drive. Our campus police department helps our students get with their driving test. So there's all kinds of these great little fun things they get to do once they're here and they get to practice. So they should kind of make a list of the things that they want to do once they're here in the U.S., and we'll be able to help them get those done. Thank you very much for sharing your information, Michael. That is very informative. And now I wish you a very nice and effective working week. Thank you and goodbye. Quý vị và các bạn vừa được nghe những chia sẻ từ thầy Hùng, trưởng khoa dầu khí, những thông tin, hình ảnh ấn tượng qua video clip về ngôi trường NMT và những cam kết từ đại diện phía NMT. Quý vị phụ huynh và các bạn học sinh, một lần nữa, hãy hoàn toàn yên tâm để lựa chọn chương trình này. Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về những điều kiện xét tuyển vào chương trình đại học liên kết này. Và sau đây em xin được mời cô Ngô Thu Kiều, Phó trưởng phòng đào tạo của PVU sẽ cung cấp về những thông tin cho quý vị và các bạn được biết. Em xin mời cô ạ. Cảm ơn Vi Diên. Xin chào quý phụ huynh và các bạn học sinh.
PVU hiện tại tuyển sinh 3 ngành cho chương trình hệ liên kết bao gồm ngành khoa học trái đất, chuyên ngành điện chất dầu khí, ngành kỹ thuật dầu khí và ngành kỹ thuật hóa học, và với chỉ tiêu tuyển sinh là 30 sinh viên trên một ngành. Hiện tại PVU có 4 phương thức xét tuyển cho chương trình hệ liên kết. 4 phương thức như sau. Thứ nhất là xét tuyển dựa trên kết quả thi phổ thông trung học, xét tuyển theo các tổ hợp A00, A01 và D07. Phương thức thứ hai đó là xét tuyển dựa vào kết quả trung học phổ thông đối với các học sinh có kết quả tốt nghiệp phổ thông, có kết quả học tập phổ thông trung học đạt từ 6,5 trên 10 trở lên. Phương thức thứ ba đó là dựa vào kết quả kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Quốc gia Hà Nội. Và phương thức thứ tư đó là sẽ tuyển thẳng sinh viên đang học tại các trường đại học kỹ thuật. Sau 2 năm học tại PVU, các sinh viên sẽ tiếp tục học giai đoạn 2 tại Học viện Mỏ và Công nghệ New Mexico nếu có điểm trung bình chung tích lũy là 2,5 trên 4 và đạt chuẩn tiếng Anh là IELTS 6.0 hoặc là TOEFL 76 trở lên. Như vậy có thể nói rằng là điều kiện tuyển sinh khá là ưu đãi đối với các sinh viên muốn trở thành sinh viên quốc tế tại Hoa Kỳ, và PVU đã đạt được thỏa thuận này với NMT dành cho sinh viên của nhà trường. Cảm ơn MC. Vâng, em xin được cảm ơn những chia sẻ bổ ích vừa rồi của cô ạ. Và nếu cần thêm các thông tin chi tiết, xin mời các bậc phụ huynh và các bạn học sinh truy cập vào trang thông tin www.pvu.edu.vn hoặc fanpage du học mỹ.pvu của nhà trường. Và kính thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này, PVU đã tuyển sinh thành công 2 khóa chương trình liên kết. Và sau đây, chúng ta hãy cùng gặp gỡ các bạn sinh viên đang theo học tại PVU để cùng nghe những cảm nhận về điều kiện học tập và sinh hoạt tại PVU. Lý do mà em chọn chương trình học liên kết tại trường Đại học Dầu khí Việt Nam vì em muốn có một nền giáo dục tiến bộ nhất thế giới và em muốn học hỏi thêm được những điều mới mẻ ngoài đất nước của mình, và có thể sau khi em học xong sẽ mang những điều mới mẻ và tư duy tiến bộ về đất nước quê hương mình để phát triển sánh ngang với các cường quốc. Hơn thế, Mỹ là nước có tỷ lệ du học sinh trên thế giới cao nên em có thể giao lưu và học hỏi các nền văn hóa đa dạng trên thế giới với bạn bè quốc tế. Ngoài ra, sau khi tốt nghiệp, em sẽ nhận được tấm bằng có giá trị toàn cầu và trình độ tiếng Anh của em được nâng cao. Với tấm bằng quốc tế và ngôn ngữ phổ biến, em sẽ có nhiều cơ hội việc làm với mức lương phù hợp. Trước khi vào đại học, em có ý định đi du học và tình cờ em biết đến chương trình liên kết của bên trường Đại học Dầu khí Việt Nam PVU. Sau khi tìm hiểu, em đã đăng ký học hệ liên kết tại PVU. Thứ nhất, chương trình học mở ra một cơ hội rất tuyệt vời cho sinh viên trong nước với mong ước được tiếp cận với nền giáo dục hàng đầu thế giới bởi những tiêu chí đầu vào, những chính sách hỗ trợ, tạo điều kiện cho sinh viên trong sinh hoạt, cũng như công việc rất thuận lợi mà Học viện Mỏ New Mexico NMT đã ưu ái dành cho sinh viên NMT. Thứ hai, nó cho em rất nhiều lợi ích, đó là mình sẽ tiết kiệm được thời gian hòa nhập với môi trường quốc tế khi sang Mỹ học. Đó là khi học chương trình liên kết 2 năm tại Việt Nam sẽ là điều kiện cho mình tìm hiểu kỹ hơn về môi trường học tập, cách thức, phương pháp học tập tại NMT và trau dồi tiếng Anh tốt để qua Mỹ học tiếp 2 năm. Thứ ba, mức học phí của chương trình liên kết PVU NMT hết sức hợp lý với hơn 70 triệu đồng một năm cho giai đoạn học tại PVU và khoảng 10.000 USD cho những học phần còn lại ở NMT. Với mức học phí này, em có thể được bằng cấp nước ngoài mà được cả Việt Nam và thế giới công nhận. Và như vậy, chi phí của mình cũng như sẽ tiết kiệm hơn rất nhiều so với các bạn đi du học ngay từ đầu. Khi học tại PVU, em thấy các phòng học được trang bị đầy đủ đảm bảo điều kiện học tập tốt cho sinh viên, là phòng học dành riêng cho hệ liên kết. Về thư viện đầy đủ tư liệu trong và ngoài nước phục vụ công tác học tập, nghiên cứu của sinh viên. PVU có 22 phòng thí nghiệm được trang bị máy móc hiện đại, đồng bộ, đảm bảo cho việc thực hành thí nghiệm cũng như nghiên cứu khoa học của sinh viên. Nhưng điều em ấn tượng nhất đó là thầy cô tại PVU không chỉ giỏi về chuyên môn, thông thạo ngoại ngữ mà còn rất quan tâm, nhiệt tình đối với sinh viên chúng em. Và đặc biệt hơn nữa là nhà trường cung cấp đầy đủ chỗ ở ký túc xá miễn phí cho sinh viên. Kính thưa
quý vị và các bạn, để quý vị có thêm các thông tin và cái nhìn rõ hơn về môi trường học tập của sinh viên tại NMT, sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ một số sinh viên đang theo học tại đây. Xin mời quý vị và các bạn cùng xem đoạn video clip sau. Hello everybody, I'm Thịnh. I'm a former student at Petro Vietnam University, and now I'm a master student in petroleum engineering at New Mexico Tech. I am standing in front of the building of the petroleum department. Our department is one of the strongest petroleum departments in the United States, and students have many opportunities to get involved in research projects, and many students get very great job offers after graduation. So, and NMT is a good school with low cost and extremely high quality. So now let's meet the students that is in the department right now. Hi, my name is Joshua Klumpenhauer. I'm originally from Gallup, New Mexico, and I am a senior undergraduate here at New Mexico Tech in the Petroleum Engineering Department, currently applying to be a graduate student for my master's degree. So I chose New Mexico Tech very much for return on investment, that the school is very cheap for the quality of education here. And I chose petroleum engineering both for that I wanted to be able to choose an engineering field that I could stay here in the Southwest, which petroleum engineering is very big down here. And I also just know that the petroleum engineering department here at New Mexico Tech has got a lot of good research opportunities that many of the other departments don't quite have. I'm a sophomore in petroleum engineering. I come from Beaverton, Oregon. Yeah. And I got into petroleum engineering. What initially caught my eye was the big salaries. Oh, I see. Lots of money would be nice. Yeah. But also, I've had some experience in mechanical and electrical engineering. I've really looked at the chemical engineering side. Yeah. Hi everyone. If you're a student in petroleum engineering, you must be familiar with this equipment. This is a jack pump, very popular in the United States. I'm at the building of Petroleum Recovery Research Center, one of the biggest research centers in oil recovery in the United States. This is the golf course of NMT. In addition to football, badminton, swimming, tennis, etc., NMT students have many benefits, such as playing golf at the price of $10 for one flight, or 18 holes, and including the fee of golf carts. Behind me, this is the chemistry building where a lot of international students are studying in. And for Petro Vietnam University students, after you graduate with a bachelor's in chemical engineering, you can continue your master study here or even a PhD. And here is the Bureau of Geology and Earth Science. As far as I know, this department has a major number of students at NMT, and also the employed ratio after graduation is extremely high. On the right is the NMT library. It is relatively big with free food and coffee. From now on, I'll share some outdoor activities at NMT. Goodbye and hope to see you soon at New Mexico Tech. Kính thưa quý vị và các bạn, qua nội dung của đoạn video clip vừa rồi, các bậc phụ huynh và các bạn học sinh một lần nữa hãy hoàn toàn yên tâm về điều kiện học tập tại NMT, một trong những trường đại học hàng đầu nước Mỹ với những ưu thế vượt bậc. Và bây giờ, kênh tư vấn xin được chuyển qua phần giao lưu với các câu hỏi của quý phụ huynh và các bạn học sinh. Vâng, và đến thời điểm này, chúng tôi đã nhận được một số câu hỏi đến từ các bạn thí sinh cũng như quý vị phụ huynh. Và sau đây, chúng ta sẽ cùng trao đổi với ban tư vấn về các câu hỏi này. Câu hỏi đầu tiên có nội dung như sau. Theo em được biết, thì khi em trúng tuyển vào chương trình liên kết của PVU, em sẽ được học ở thành phố Bà Rịa. Vậy ban tư vấn cho em hỏi điều kiện học tiếng Anh tại thành phố Bà Rịa và ở PVU là như thế nào ạ? Với câu hỏi này thì em xin được phép mời cô Ngô Thu Kiều sẽ trả lời giúp bạn ạ. Cảm ơn Mỹ Duyên. Cảm ơn câu hỏi rất là thiết thực của các bạn. Các bạn thân mến, đối với sinh viên hệ liên kết thì tiếng Anh hiển nhiên là một phương tiện không chỉ giúp các bạn tiếp thu kiến thức trên giảng đường, mà đó là một ngôn ngữ để các bạn, một cái phương tiện để các bạn sử dụng để giao tiếp hàng ngày trong cái cuộc sống sinh hoạt tại Mỹ. Do vậy, việc thông thạo tiếng Anh là rất cần thiết. Trong quá trình học các học phần chính khóa tại PVU thì sang học kỳ thứ 2 là các bạn sẽ học các học phần chính bằng tiếng Anh.
Và nếu trường hợp các bạn chưa đạt được chứng chỉ IELTS thì các bạn vẫn có thể tiếp tục tham gia những khóa học do Trường Đại học Dầu khí Việt Nam tổ chức. Hoặc là nếu các bạn muốn thì các bạn vẫn cũng có thể là tham gia một số cái khóa học tại các trung tâm ngoại ngữ tại thành phố Bà Rịa để đảm bảo rằng trước khi sang Mỹ các bạn đạt được trình độ tiếng Anh từ IELTS 6.0 trở lên. Và các bạn cũng không nên quá lo lắng. Đội ngũ giảng viên tiếng Anh ở trường rất là nhiệt tình, có trình độ chuyên môn và luôn luôn song hành cùng các bạn để hỗ trợ các bạn trong cái việc mà cải thiện cái trình độ ngoại ngữ, đạt được cái yêu cầu để sang học giai đoạn 2 tại Mỹ. Và một số trung tâm tiếng Anh tại Bà Rịa đủ năng lực và có đáp ứng được cái yêu cầu đào tạo IELTS. Hơn nữa lại có cái vị trí gần trường và chi phí cũng khá là hấp dẫn để có thể các bạn dễ dàng tiếp theo học và để đạt được cái mong muốn về trình độ tiếng Anh của mình. Và học tiếng Anh thì sẽ không khó đâu, nếu các bạn muốn thì các bạn vẫn có thể hoàn thành được. Các bạn có thể học mọi lúc mọi nơi. Và vì vậy nếu các bạn có nguyện vọng du học tại Mỹ tại một trường đại học danh tiếng trên thế giới thì đây là một cơ hội không nên bỏ qua. Cảm ơn Mỹ Duyên. Vâng, em xin được cảm ơn cô về những chia sẻ vừa rồi. Chúc cô luôn có nhiều sức khỏe và thành công hơn nữa trên con đường giảng dạy của mình ạ. Rồi, cảm ơn em. Vâng, và sau đây chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi thứ hai. Câu hỏi có nội dung như sau. Em được biết thông tin qua fanpage và website của PVU là nhà trường vừa kiểm định 3 chương trình đào tạo theo chuẩn ABET của Hoa Kỳ. Vậy thầy cô có thể cho em biết thêm thông tin về chuẩn ABET này ạ? Với câu hỏi này em xin được mời thầy Hùng sẽ trả lời giúp bạn ạ. Vâng, cảm ơn Mỹ Duyên, cảm ơn bạn học sinh đã câu hỏi rất hay về tiêu chuẩn của Mỹ, đó là ABET. Thì phải nói rằng ABET là cái chuẩn kiểm định được đánh giá các cái ngành đào tạo đại học hàng đầu của Hoa Kỳ dành cho khối kỹ thuật công nghệ. Việc chọn ABET để kiểm định không chỉ giúp nhà trường khẳng định được chất lượng đào tạo đã cam kết với xã hội, mà còn giúp cho người học có nhiều cơ hội làm việc tại các công ty hàng đầu của Hoa Kỳ, cũng như cơ hội học tập, nghiên cứu tại các trường đỉnh cao. Khi một chương trình đào tạo đạt chuẩn kiểm định ABET, đồng nghĩa với chất lượng đào tạo của chương trình đó được công nhận trên toàn cầu. Người học tốt nghiệp được nhiều công ty đánh giá cao, có nhiều cơ hội làm việc tại các công ty nước ngoài, đặc biệt là Hoa Kỳ, và nhiều cơ hội tìm kiếm học bổng tại các cái trường đại học của Hoa Kỳ. Đối với môi trường học tập thì người học sẽ được học với điều kiện đảm bảo chất lượng cao về cơ sở vật chất, giảng viên chuẩn mực, chương trình đào tạo thì tiên tiến và phương pháp giảng dạy tích cực, giúp người học phát huy được năng lực của bản thân và đáp ứng được yêu cầu tuyển dụng ngày càng cao của doanh nghiệp. Kiểm định chất lượng đào tạo bởi ABET được xem là chuẩn vàng của thế giới về đào tạo kỹ thuật và công nghệ, cũng là một minh chứng cho sự thừa nhận quốc tế đó. Do vậy, trường đại học tham gia kiểm định quốc tế có uy tín và được thừa nhận rộng rãi nói chung, kiểm định ABET nói riêng sẽ có cơ hội và thuận lợi lớn trong hội nhập với giáo dục quốc tế và thị trường lao động toàn cầu. Phía nhà trường thì khẳng định được chất lượng uy tín trên trường quốc tế, đồng thời cơ hội hợp tác và liên kết ngày càng mở rộng, thu hút được nhiều dự án nghiên cứu học thuật cũng như là ứng dụng, đồng thời góp phần tạo động lực để trường tiếp tục tiến hành triển khai các hoạt động tự đánh giá theo các bộ tiêu chuẩn kiểm định quốc tế cho các hàng loạt các cái chương trình còn lại của nhà trường. Liên kết đào tạo quốc tế vừa góp phần nâng cao chất lượng và nguồn lực, vừa tăng vị thế của trường đại học trong bối cảnh hội nhập. Đặc biệt là bối cảnh thực tế dịch bệnh từ năm 2020 đến nay, thì việc tham gia một chương trình liên kết quốc tế với mô hình 2+2, tức là một thời gian ban đầu học tại Việt Nam trong khi chưa có thời gian được nước ngoài để học tập, cũng là một ưu điểm của hình thức này. Do vậy, phát triển hình thức liên kết đào tạo là yêu cầu đối với các cơ sở đại học nói chung và PVU nói riêng, đặc biệt là phù hợp với định hướng tự chủ của các trường đại học. Trên cơ sở quan điểm quốc tế có sẵn của PVU với 50 trường đại học danh tiếng và các tập đoàn danh tiếng nước ngoài, trong thời gian tới thì PVU sẽ không chỉ mở rộng các cái ngành đại học liên kết theo hướng chuyển dịch năng lượng và chuyển đổi số, mà còn
liên kết đào tạo ở trình độ cao hơn như thạc sĩ. Bên cạnh đó, nhà trường cũng sẽ mở rộng các đối tác liên kết đào tạo với nhiều trường đại học danh tiếng khác như là Memorial University of Newfoundland, Quebec University, Canada, Tulsa University hoặc là The Colorado School of Mines. Vâng, xin cảm ơn MC. Vâng, em xin được trân trọng cảm ơn những chia sẻ rất hay và bổ ích vừa rồi của thầy ạ. Quý vị và các bạn thân mến, sau gần 1 giờ, ban tư vấn đã cung cấp được khá nhiều thông tin và trả lời được nhiều câu hỏi, thắc mắc, quan tâm của quý vị phụ huynh, các bạn học sinh về chương trình đào tạo đại học liên kết của Trường Đại học Dầu khí Việt Nam. Và nếu quý vị và các bạn có thêm câu hỏi nào thì có thể nhắn tin trực tiếp vào fanpage hoặc gọi điện đến số tư vấn tuyển sinh của nhà trường theo số 094 575 0202 gặp thầy Phong hoặc số 098 319 7934 gặp cô Lan để được giải đáp thắc mắc và tư vấn trực tiếp. Và bây giờ, chúng tôi xin phép được khép lại buổi tư vấn tại đây. Kính chúc quý vị và các bạn có một ngày Chủ nhật thật tuyệt vời. Xin chào và hẹn gặp lại.